Mỗi lần được ngắm dung nhan của nàng, tình yêu trong ta bùng lên, trước mắt ta điên đảo với bóng nàng. The legend of snows cool down your flames, chắc phải nhờ tuyết băng xoa dịu lửa tình. But a man without a fire is like a flag without the wind. Nhưng chàng phụ nữ thì như kỳ vô pháp. Your heat spreads too soon, smolder then, and after some months, or perhaps a year, let flames be fed after we are wed. Chẳng quá vội vàng, hãy nhìn như một đôi ba tháng, hay một năm, rồi mới bùng lên sao khi ta thành hồn. Smolder, you would reduce me to a burning ember, a burnt out thing. Nhen nhúng, nàng có biết nàng đã biến ta thành than củi, bùng cháy vì tình yêu không? If you're a fly without wind, you must be until we marry. Em biết, nhưng chẳng phải là ngọn cờ không nhau cho đến đêm tân hôn. Then let me be your flag to wrap around you so and keep you warm forever. Hãy để ta làm ngọn cờ quấn lấy thân thể nàng và bảo vệ nàng. But you already wore my heart, dear skin. Chàng yêu quý ơi, bên chàng yêu em đã nâng hồn rồi. A warm heart is a start, and I'm grateful for that. But I look forward to the day that together we become a raging fire. Ta biết ơn nàng, nhưng ta ao ước và đợi chờ ngày trọn vẹn ngọn lửa ấy. And may neither turmoil nor time extinguish our love's great glow, mà không có gì làm tắt ngọn lửa tình của đôi ta. Then I must obey until we are wed. I be your husband. Thế ta phải vâng lời nàng. And I to be your wife, và em sẽ là vợ chàng. Hàn huyên chi kỷ.